Em xin chào cả nhà. Hôm nay cũng là ngày sinh nhật của mẹ em. Nếu mà mẹ còn sống là mẹ thọ 92 tuổi. Và trong lúc mà mẹ còn sống thì mẹ rất là thích thèm hát bài Lòng Mẹ. Thì hôm nay để kỷ niệm ngày sinh nhật, em xin hát để dâng lên cho mẹ kính yêu của em. Xin các anh chị cùng chia sẻ với em nhé. Lòng mẹ bao la như biển thay bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời mẹ mãi như đông lúa chiều rì rào, tiếng ru bên thềm chẳng tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ, lời ru mắn mát êm như sao diều giật giơ, nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền, ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một đêm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng triền chan chứa trên bao sóng làng gần xa, tình mẹ dâng tới trăng ngàn đứng lặng để nghe, lời ru sao xuyến nuôi đôi suối rừng rặng tre, sóng ven thái bình im lìm khi tiếng lòng nuôi nâng vụ về những ngày còn thơ, một tình thương mến êm như tiếng đàn lời ca, mẹ hiền sớm tối khuyên nhủ bao lời mặn mà, khắc ghi trong lòng con trẻ buồn bước đường xa. Hãy
gì khi thức trắng đêm. Bao năm nước mắt như suối nguồn chảy vào tim con, mái tóc chót đành đẫm xa vắng trên đường sớm chiều về đâu. Dù khi mưa gió tháng ngày trong đời bể đâu, dù cho phai nắng nhưng lòng thương chẳng nhạt màu, vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng mẹ. Ngày sinh nhật của mẹ Tâm cũng là ngày bốn mẹ, tức mẹ hồn xác lên trời. Bây giờ Tâm hát để tặng mẹ, vì lúc mà mẹ còn sống là mẹ rất là thích Tâm hát bài lòng mẹ này. Xin lỗi, đợi Tâm một xíu nhé. Đợi Tâm một xíu thì... Alo? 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 Chị ơi, em đang live stream để em hát về mẹ. Em đang live stream chút nha chị. Em đang hát bài để mừng sinh nhật mẹ cả nha. Mẹ em tắt chút. Xin lỗi nha, tự vì có cuộc gọi của chị hai về, để chắc là chị cũng nhớ là ngày sinh nhật của mẹ. Bây giờ Thanh sẽ hát bài Bông Hồng Cài Áo. Thanh cũng chúc cho tất cả những ai còn mẹ thì ráng sống với mẹ cho trọn vẹn nhé, chứ để mẹ mất đi rồi thì mình hối hận dữ lắm đó. Xin đợi Thanh một chút để Thanh lấy bài hát nhé. Một bông hồng cho anh, một bông hồng cho em, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ để lòng vui sướng hơn. Rồi mai này mẹ hiền có mất đi như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, ngỡ đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền, mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, mắt sáng trăng sao, là anh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lọn mía ngọt ngào, mẹ, mẹ
dài chuôi buồng câu là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vun liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó con về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ. Vừa cài lên áo đông anh, đó màu hồng vừa cài lên áo đó em. Thì xin em hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng. Dòng suối mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ là lọn mía nại chuối buồn câu, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu thương cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó con về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi mẹ có biết hay không, biết là con thương mẹ không. Đó màu hồng vừa cài lên áo xin em hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng đi. Thanh xin cảm ơn cả nhà đã cùng chia sẻ những phút giây mừng sinh nhật của mẹ Thanh. Xin chào cả nhà nhé. Sẽ gặp lại cả nhà vào buổi live stream tiếp theo. Bây giờ Thanh cũng xin chúc cho cả nhà được ngủ ngon ạ. Xin chào.